Những năm gần đây, cùng với tốc độ phát triển nhanh chóng của nền kinh tế, nhu cầu hưởng thụ cuộc sống của con người cũng tăng lên rõ rệt. Các loại hình du lịch ngày càng nở rộ, trong đó lưu trú tại các resort hay homestay để nghỉ dưỡng và tìm hiểu văn hóa địa phương đang trở thành xu hướng trên toàn cầu. Thưa quý vị, với dịch Covid-19 thì du lịch có lẽ là một trong những ngành chịu thiệt hại nhiều nhất. Để đảm bảo an toàn cho du khách thì hiện ở nước ta, nhiều địa điểm du lịch nổi tiếng đã hoặc là đang lên kế hoạch tạm dừng đón khách du lịch. Trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 ảnh hưởng tới hoạt động kinh doanh ở tất cả các lĩnh vực, ngành du lịch cũng chịu tác động không nhỏ. Điển hình là sự thay đổi về thói quen và nhu cầu của du khách. Theo khảo sát mới nhất về xu hướng du lịch nội địa, hơn 53% số người tham gia sẵn sàng đi du lịch ngay khi tình hình dịch bệnh trong nước được kiểm soát. Điểm khác biệt là thay vì tới những khu vui chơi đông đúc, khách du lịch lựa chọn nghỉ dưỡng tại khu nghỉ biệt lập yên tĩnh, không khí trong lành và cảnh quan thiên nhiên tươi đẹp. Nắm bắt được nhu cầu của du khách, New Era Group đầu tư phát triển chuỗi lưu trú sinh thái Nature Key Retreats, kiến tạo khu nghỉ dưỡng tại vị trí đắc địa với địa hình đẹp, gần gũi thiên nhiên. Nature Key Retreats tận dụng tối đa không gian xanh sẵn có, mang đến cho du khách cảm giác sống trong lành và thực sự thư giãn. Dự kiến đến năm 2022, Nature Key Retreats sẽ khai trương và vận hành hơn 30 dự án trên toàn quốc, đánh dấu sự phát triển của một sản phẩm du lịch mới, thân thiện với môi trường, gần gũi với thiên nhiên và đậm đà bản sắc văn hóa địa phương. Nature Key Retreats được phát triển dựa trên 4 tiêu chuẩn giá trị. Dịch vụ đạt chuẩn 3 sao quốc tế, đảm bảo an ninh, vệ sinh, an toàn thực phẩm. Vị trí đắc địa với địa hình đẹp nổi bật. Ứng dụng giải pháp công nghệ mới nhất, chiều lòng cả những khách hàng bận rộn. Cuộc sống hiện đại ngày càng bận rộn khiến con người luôn khao khát được rời xa những ồn ào, xô bồ và khói bụi thành phố để tìm về với sự thanh bình vốn có của tự nhiên. Joy Camping, hình thức du lịch dã ngoại cắm trại ngoài trời, là một trong những lựa chọn lý tưởng cho những du khách yêu thiên nhiên và ưa thích trải nghiệm khám phá. Ở nhiều nước tiên tiến trên thế giới, du lịch camping khá phổ biến. Vào ngày nghỉ, các gia đình hay nhóm bạn thường lui tới các campsite, những khu cắm trại an toàn để cùng nhau dựng trại, ngủ lều, tham gia các hoạt động như leo núi, câu cá, đạp xe, chèo thuyền, dùng tiệc BBQ hay thưởng thức các món ăn đặc sản địa phương. Còn tại Việt Nam, loại hình này chưa thực sự phát triển do còn thiếu những campsite, hay còn gọi là những khu cắm trại, bảo đảm an ninh và đầy đủ vệ sinh tiện lợi. Hiểu được điều đó, mỗi khu nghỉ dưỡng của Nature Key Retreats đều cung cấp dịch vụ tour du lịch cắm trại Joy Camping với đầy đủ những điều kiện tốt nhất. Địa điểm được lựa chọn là các khu đất có địa hình đặc biệt ấn tượng với tầm nhìn thoáng đạt và không khí trong lành. Mọi vật dụng phục vụ cho kỳ nghỉ như lều, bếp, xe đạp, lửa trại đều được cung cấp trọn gói. Đặc biệt, với dịch vụ đạt chuẩn 3 sao quốc tế, Joy Camping luôn chú trọng và đảm bảo sẵn các khu vệ sinh hiện đại, an toàn, đầy đủ tiện nghi như trong các căn hộ hạng sang, mang đến cho du khách cảm giác an tâm và thư thái trọn vẹn trong suốt kỳ nghỉ. COVID-19 pandemic have been making a change in tourism trend. New Era Group proud to present a unique tourism product to Vietnam market especially and global one in the future called Nature Key. Nature Key is a unique hospitality where all destinations we select you will experience with unseen and hidden charm of Vietnam and staying in repeat accommodations. We are launching a new key retreat Yang Mong Hoa Binh, and joint camping is one of service where you sleep deeply under the stars between the hills. We will wait for you to join us in Nature Key, Things Nature. Joy Camping được phát triển với nhiều loại tour du lịch phong phú. Các đoàn khách gia đình, nhóm bạn hay cặp đôi đều có thể tìm được những lựa chọn lý tưởng nhất. Star Night, tour du lịch dành riêng cho tuổi trẻ.
Escape Summer, cách an toàn nhất để trẻ khám phá tự nhiên, học hỏi kỹ năng sinh tồn. Dynamic Style, thế giới của những trò chơi tập thể sôi động. Paradise Party, thiên đường của những bức hình đẹp, lưu lại khoảnh khắc đáng nhớ của thanh xuân. Private Journey, những giây phút sâu lắng, lãng mạn dành cho đôi lứa. Lovely Couple, nơi các cặp đôi thỏa sức tận hưởng những dịch vụ cao cấp nhất. Với chuỗi lưu trú sinh thái tiện ích Nature Key Retreat cùng dòng sản phẩm chất lượng cao Joy Camping, New Era Group hứa hẹn đem lại cho khách du lịch những trải nghiệm tuyệt vời nhất trong suốt chuyến đi. Sứ mệnh của chúng tôi là mang lại cho du khách nguồn năng lượng mới mẻ, để từng giây phút trong kỳ nghỉ đều trở về đúng nghĩa của tâm thái thảnh thơi, sẵn sàng tận hưởng cuộc sống.